for the company, but I'm here to tell you the importance of nerve monitoring. Vậy thì hôm nay tôi ở đây để nói với các bạn cái tầm quan trọng về tại sao phải sử dụng máy dò thần kinh trong phẫu thuật. So these are the reasons why we need nerve monitoring. So the first one is we need to know to identify where is the nerve. Lý do đầu tiên là để sử dụng máy dò để xác định xem dây thần kinh đang nằm ở đâu. The reason is sometimes it's very hard to see, hard to differentiate, and also sometimes you have an anatomical variant. So you have to use a nerve monitor to find exactly where is the nerve. Các bạn biết là trong phẫu trường thì đôi khi là rất là khó xác định dây thần kinh và khó phân biệt cái dây thần kinh với các cái mô khác, và những cái biến thể về giải phẫu cũng làm thay đổi vị trí của dây thần kinh nữa. Okay, good. The second reason is if you have tumor, let's say you have a tumor grow over that, okay? So the tumor will basically displace the nerve. So you can't find exactly where is the nerve. So you need the nerve monitoring to find exactly where is the nerve is. Và những ca có khối u thì khối u có thể làm đè đẩy và làm thay đổi vị trí của dây thần kinh. And the third reason here is trauma. You know, you have injury. So when injury coming in, you have lost your landmark. You can't find your landmark. So this is where the nerve monitor is important, coming in to tell you where exactly is the nerve. Và trong trường hợp chấn thương thì những cái mốc giải phẫu cũng bị biến đổi vị trí và cũng làm khó xác định dây thần kinh. And the last one basically is prior surgeries. You have a lot of surgeries. You have distorted the anatomy. So it's a time that you need, okay, to have nerve monitor to see exactly where is the nerve. Và trường hợp cuối cùng đó là những ca mổ lại thì mốc giải phẫu đôi khi đã bị lấy bỏ và có rất nhiều tổ chức xơ xẹo cũng làm chúng ta khó xác định vị trí của dây thần kinh. Especially you have a lot of scar tissue. So if scar tissue it might look like a nerve, but actually it's not. So the nerve monitor will tell you this is the nerve, this is scar tissue. Và những trường hợp đó thì máy dò thần kinh là rất là quan trọng, giúp chúng ta xác định vị trí dây thần kinh ở đâu. So basically today the two main part that we need to monitor here is basically all the cranial nerve. It's basically cranial nerve, facial nerve, as well as the recurrent laryngeal nerve. So you can see the variant of the anatomical of this facial nerve. You have multiple branches coming out. So you don't know exactly which one is which one. But of course the main branch is still there, but the location might be a bit different. Vậy trong tai mũi họng thì có hai cái dây thần kinh được quan tâm nhiều, đó là dây thần kinh số 7 và dây thần kinh quạt ngược. Thì với dây số 7 thì có 6 cái biến thể giải phẫu như trên hình. Yeah, so this is cranial nerve number 10. You can see here the recurrent laryngeal nerve. It can be invariant anatomical based on the different blood vessels, the superior thyroid artery or inferior thyroid artery which is supplied there. There might be a bit variant in the anatomical. Và dây thần kinh quạt ngược thì tương tự thì cũng có tới 3 cái biến thể giải phẫu khác nhau. So tumor, you can see tumor here. Tumor here will displace the nerve, especially you want to monitor intraoperatively, intracranially, like this. Then you will know the nerve being displaced. Và với những trường hợp tương tự với trường hợp u của dây 8 thì cũng đè đẩy làm thay đổi vị trí của dây thần kinh. Like a huge thyroid here also will displace the nerve. If the thyroid is, let's say, is a cancer, even worse, you will infiltrate the nerve or you will push the nerve to other sides. So you need the nerve monitor to tell you exactly where is the nerve. Và những biếu giáp lớn thì cũng đè đẩy và thay đổi vị trí dây thần kinh. Trauma cases, I mentioned just now already. Okay, prior surgery. This is Michael Jackson. He has done so many times surgery until you don't know the scar tissue is there. You don't know exactly which one is which one. So the best time is you have the nerve monitor. Và những cái hình ảnh minh họa về chấn thương cũng như là về những ca mổ lại thì cũng làm các bạn thấy tầm quan trọng của máy dò thần kinh trong phẫu thuật. Anyways, he's already dead. Okay, never mind. So come back to here. So what is the nerve? Basic things about the nerve. Why we need to have nerve monitoring? So the function of the nerve basically to send and receive signal. I think this is very basic thing. And also electrical impulse, that signal conduction here. And 3 types of the nerve that we are going to see here. And we're not going to monitor all the nerve here. So basically the nerve that we can monitor is motor and the mix. Because you need the motor component, you need the muscle component to monitor. The pure sensory nerve you can't monitor. Vậy thì bác sĩ Ping cũng nói là nhắc lại những kiến thức cơ bản về dẫn truyền thần kinh dựa trên xung điện và những cái dây thần kinh mà có thể sử dụng đầu dò được là những dây thần kinh vận động hoặc là dây thần kinh hỗn hợp, vì chúng ta cần có cái sự tham gia của cơ để đánh giá cái xung dẫn truyền thần kinh, còn dây thần kinh cảm giác đơn thuần thì không thể sử dụng máy dò được. So I repeat again. So the nerve we are going to monitor basically have the motor component. The one that without motor component you can't monitor. So basically it's a pure motor nerve or the mixed
motor nerve. Vậy thì với những cái máy dò hiện có, người ta chỉ có thể dò được dây thần kinh vận động hoặc là dây thần kinh hỗn hợp thôi. So you can see the graph, a picture here. So for the nerve here, all the cranial nerve that we have here, we have 12 cranial nerve. So basically the cranial nerve that we can monitor is 5 trigeminal nerve, you can see here, because it got a motor component, which is the masseter region there. Then 7 nerve, which is that we always monitor facial nerve, is a motor nerve. 8 nerve, you can't really monitor because it's a sensory nerve. And others nerve like 12, you can monitor. 11, you can monitor. 10, you can monitor. So the common one we monitor is 7 and 10. 7 is facial nerve for ENT, very important. 10 basically is also for ENT or for endocrine surgeons. You are doing a lot of thyroid, parathyroid dissection, then you need number 10. And number 5, 9, 11 and 12, they are more for combined skull-based surgery together with the neurosurgeons because you need to monitor the nerve inside the brain, intracranially. Number 5, 9, 11 and 12. This is what you always do together with the neurosurgeons doing the intracranial surgery. Vậy thì trong 12 đôi thần kinh sọ thì chỉ có một số đôi thần kinh có thể được sử dụng máy dò như là những cái thần kinh 5, 7, 9, 10, 11 và 12. Okay, so if we come here, we can see this is how the basic things about nerve. So when we have stimulus here, let's say any stimulus here, passing to the sensory nerve, and the nerve pass to the brain tell you that, yes, there's something stimulate you, you need to do something. So when the nerve will pass through the message to the motor nerve, come to the muscle, and the muscle will move away. Just give example, let's say there is a heat here. So you put your hand on top of it, so it's a heat. So the stimuli come to you, then you have sensor it, go to your brain, then your hand will go away because of that motor nerve come in and tell you remove it. Vậy thì đường đi của phản xạ thần kinh bắt đầu từ những kích thích và các thụ thể cảm giác, sau đó đi theo dây hướng tâm đi về não, thì não sẽ xử lý và sau đó thì truyền thông tin xử lý theo các dây ly tâm và đến cơ và để thực hiện kỳ cuối của phản xạ. So this is the basic how the nerve runs, okay? How the reaction runs in human being. So now, this is a nerve that we're going to monitor. You see the EMG here, nerve electromyogram, and this is how we need to monitor the muscle activities to the nerve. Vậy thì làm thế nào để sử dụng máy dò phát hiện cái cử động của cơ? Người ta sử dụng để điện cơ. So with the probe with the monitor system that you have, you directly stimulate the nerve. And this is where you can have it to help to localize, to identify the nerve that are at risk. And then you continuously observe these electromyography activities to minimize trauma, and also to find the nerve to verify the integrity of the nerve at the end of the procedures. Vậy thì máy dò sẽ có 3 tác dụng. Thứ nhất là giúp chúng ta có thể định vị những cái vị trí của dây thần kinh mà đang bị nguy cơ. Thứ hai là liên tục ghi cái điện cơ trong suốt quá trình phẫu thuật để giảm thiểu cái nguy cơ chấn thương do phẫu thuật, và cuối cùng là đảm bảo cái sự nguyên vẹn của dây thần kinh ở cái trước khi kết thúc phẫu thuật. So how does it work? So now we come to this monitor system, how it works. So you know basic about the nerve functions. So we then want to come to here. So basically you put the electrode, okay, to put to the muscle that the nerve supply. Then after that you use a probe to check exactly where is the nerve. So then you bypass the brain, you directly stimulate the nerve, and the nerve connecting to the monitor, so it becomes a full circuit. So when there's a full circuit, that means the electric system is running there. Then you will have whatever shown in the monitor, either by the graph, what you can see, or by audible, by sound that you can hear. Then you know that is the nerve. Vậy thì nguyên lý hoạt động của máy dò rất là đơn giản. Tức là sau khi đặt những cái điện cực vào những cái cơ mà chịu sự chi phối của dây thần kinh mà chúng ta quan tâm, thì chúng ta dùng cái đầu dò và phát những kích thích và chạm trực tiếp vào những chỗ nghi ngờ là dây thần kinh đó. Thì khi mà dây thần kinh này là dây thần kinh ly tâm và nhận kích thích thì nó sẽ tác động thẳng đến cơ và gây ra co cơ, cái hoạt động của cơ, và cái hoạt động đó thì thể hiện là cái biến đổi của điện cơ trên màn hình, và kèm thêm là có cái âm thanh để khẳng định là có cái hoạt động đó. Như vậy là cái phản xạ này là một phản xạ đi tắt, không qua cái xử lý của não mà đi thẳng từ dây hướng tâm đến cơ luôn.
And the nerve monitoring system has to be very specific, has to be very sensitive, because it will just monitor the nerve that you actually want to monitor. It don't cross over. Và cái phản xạ này rất là đặc hiệu và nó chỉ có tác dụng đúng trên cái dây thần kinh mà chúng ta quan tâm. Like example here, if I need to monitor basically just the eye, this muscle around the eye and muscle oculi, and also around the mouth there, you put the electrode at that region there, then you put it in. Basically, it's just that muscle moving. Ví dụ như khi các bạn đặt điện cực vào những cái cơ vòng mắt hoặc cơ vòng môi thì cái điện cực nó chỉ ghi nhận đúng những cái hoạt động của hai cơ đó thôi. So this is what you will have, what the stimuli that you can have it, they can stimulate the nerve monitoring. If you have mechanical, like if you're stretching the nerve when you put the monitor, the nerve, okay, it will make noise, okay, you have a system there. If you have pumping the nerve, drilling with vibration, all this will stimulate the nerve, then you know that you are near to the nerve, okay? The thermal, basically thermal is heat from cursor, heat from drilling, then you know that this basically will danger the nerve, then you know that you had to stop it, or you had to get away the instruments that causing the nerve stimulation. And the last one is basically electrical current. If you use a probe too much to monitor to probe the nerve, so then you might get the tiredness of the nerve. Vậy thì dây thần kinh có thể chịu rất nhiều các loại kích thích khác nhau như kích thích hóa học, cơ học, nhiệt hoặc là kích thích về điện. So I mentioned just now again. So nerve monitoring basically it bypass the brain, it directly stimulate the motor nerve and then come to the muscle. Vậy nhắc lại là nguyên lý của máy dò rất là đơn giản, nó không làm rút ngắn cái phản xạ, không đi qua não nữa mà kích thích thẳng vào dây thần kinh ly tâm và sau đó là ghi nhận cái đáp ứng của cơ. Can you see here the simple diagram here? So this is the electrode, you put it in the muscle here. So this is a probe that you coming from the nerve monitoring system. You bypass the brain, you directly stimulate the nerve and then come to here. Then the nerve, you know the nerve is function or not. Và những cái đáp ứng của cơ sẽ được ghi nhận bởi cái điện cực cắm vào cơ và sau đó là biểu hiện bằng cái điện cơ xuất hiện trên hình ảnh thay đổi điện cơ xuất hiện trên màn hình. Same thing that I mentioned just now is basically just to repeat it to tell you the monitoring fundamental idea is what we are looking at just now. So two things that you need to know basically is amplitude and latency. So why you need to know this? Because this is something that the practical things that you need to know so that you know that how to use the system. So amplitude basically is millivolt and the latency is basically milliseconds. Vậy thì có hai cái đặc điểm của điện cơ mà các bạn cần phải chú ý. Thứ nhất đấy là cường độ tính bằng millivolt và thứ hai là thời gian tiềm tàng tính bằng milligiây. Very simple diagram here. You can see here, the more you stimulate the nerve, the higher the amplitude. You can see here, the nerve being stimulate more. Mean the higher the amplitude you put it in to stimulate the nerve. You can see the red color here. So the higher of the nerve being stimulated, the muscle being stimulated. Như vậy là khi cường độ kích thích càng tăng thì số bó của dây thần kinh bị kích thích càng tăng lên và hậu quả là cái đáp ứng của cơ nó càng mạnh. So the idea is basically in a nerve monitoring system, you can increase the ampere there. Okay, you can increase the voltage there. So when you increase it, if let's say the higher its stimulation, means that the nerve basically is intact. Như vậy là khi các bạn tăng cái cường độ kích thích ở đầu giò thì các bạn sẽ thấy ghi nhận đáp ứng điện cơ nó cũng mạnh lên theo. If you increase very high this voltage of the nerve stimulation, but you don't have nerve function there, that means something wrong with the nerve. Và khi trong trường hợp mà các bạn tăng cái cường độ của kích thích ở đầu giò lên mà thấy cái đáp ứng của điện cơ nó không thay đổi, như thế thì dây thần kinh đang có vấn đề. So about latency is how far the nerve from the probe. Let's say this is a hand here. So if you stimulate the nerve here, you can see very far from the end. You will see it takes some time to have a action potential in the monitoring system. If you come nearer a bit, come to here, you see the time shorter. If you come even nearer, the time even shorter. Vậy thì thời gian tiềm tàng là cái thời gian tính từ lúc bắt đầu có kích thích cho đến khi mà cơ xuất hiện đáp ứng. Cái thời gian này nó tỷ lệ thuận với cả cái khoảng cách giữa cái vị trí của đầu giò với vị trí đặt điện cực. Càng xa thì thời gian đáp ứng càng lâu. So the same idea coming here. If you have more stimulation, you can see basically the action potential is higher.
If you are further away, then the action potential is lower. But if you're near to the nerve, then you know that the action potential will be higher. So these are two important things that you need to know when you're using nerve monitoring system. Như vậy là cũng có thể căn cứ vào cái thời gian tiềm tàng để xác định dây thần kinh có còn nguyên vẹn hay không. And one more idea is basically, you see here, this is a nerve monitor system. If you want to stimulate the nerve monitor system here, you can see, basically, you can see this one. If you want to stimulate here, that means if the nerve you cut here, you stimulate here, there's no function. So this is correct. If you have cut the nerve here, but you still stimulate at this region, of course, this is still functioning. But in real life, it's not. So you have to measure that where you cut, then you have to stimulate distal part of the nerve. The proximal part of the nerve, not distal part. Và phải chú ý là luôn luôn kích thích cái đầu gần của dây thần kinh thì mới phát hiện được cái tổn thương. Chứ nếu mà chúng ta kích thích ở đầu xa thì sẽ không phát hiện được tổn thương. Yeah, I'm only 5 minutes, so I'm go very fast. So this is basically what in ENT, what we have. What is useful for monitoring is one is ear surgery, parotid surgery, lateral skull base surgery, thyroid parathyroid surgery, and neck dissection. Vậy thì máy dò có thể được ứng dụng ở những cái phân môn khác nhau của phẫu thuật tai mũi họng như là trong phẫu thuật tai, phẫu thuật tuyến mang tai, phẫu thuật nền sọ bên, phẫu thuật tuyến giáp, tuyến cận giáp hoặc là phẫu thuật nạo vét hạch cổ. So basically, this is what we have just now. I mentioned to you just now. So this is a surgery that you can use. You can use a nerve monitoring system. So why parotid? Because parotid sometimes the variant of the facial nerve. So you need to know exactly where is the lesion. So the facial nerve monitor is very useful to do the surgery. Cụ thể như trong phẫu thuật cắt tuyến mang tai thì cái việc xác định dây bẩy là rất là quan trọng và là bước đầu tiên cần phải làm. And the mastoid ear surgery, I think everyone knows ENT surgeons, so we do a lot of ear surgery. So this is where we can use the monitoring system to check where is the facial nerve. Và tương tự như thế là trong phẫu thuật khoét trũm thì cũng cần phải xác định rõ vị trí của dây bẩy. Lateral skull base surgery, I mentioned just now. Còn với những phẫu thuật nền sọ, and the larynx, this is a recurrent laryngeal nerve surgery. In the thyroid surgery, parathyroid surgery, neck dissection, also you need to have it to find exactly where is the recurrent laryngeal nerve. Máy dò cũng được sử dụng trong phẫu thuật cắt tuyến giáp, phẫu thuật tuyến cận giáp và phẫu thuật nạo vét hạch cổ. Even for neck dissection, 11 nerve you also can monitor. Và phẫu thuật nạo vét hạch cổ thì máy dò được sử dụng để phát hiện dây 11 chẳng hạn. So I mentioned just now the important why you need to monitor because the different variants anatomy of the recurrent laryngeal nerve. Hoặc là với dây quằn ngược thì có nhiều biến thể giải phẫu khác nhau, vì vậy máy dò sẽ được ứng dụng rất là tốt. So I'm just showing you some of the, in view of time, some of the point that you need to know when you're using the recurrent laryngeal nerve. Basically, if you have a different type of the recurrent laryngeal nerve monitoring here, you have a standard contact trivertage. Và để đặt những cái điện cực vào cái dây thanh để sử dụng máy dò trong trường hợp phẫu thuật dây quằn ngược thì các bạn thấy có những cái kiểu ống nội khí quản khác nhau có kèm điện cực. So you make sure that basically the vocal cord is at the region where you want to check. So it's not too low down or too high. Và vì vậy khi các bạn đặt cái ống nội khí quản kèm điện cực thì phải lưu ý là cái vị trí điện cực nó phải đúng tương ứng với vị trí của dây thanh như cái hình bên trái. So you can use basically the glide Scott, okay, to check exactly where you put the attitude. Và các bạn phải sử dụng một cái ống soi thanh quản đặc biệt để xác định đúng vị trí của cái ống, xem cái ống nội khí quản đã nằm đúng vị trí chưa. And this is basically how you put the nerve monitoring system, the electrode, everything. I think in view of time, I won't go to detail to show you all these things. This is basically to show you how to monitor the system. And then you can see here, so how we put the system. Basically, you put the eye, okay, the eye iris, and then also the ground electrode here. Then we can see. Then we put into the nerve monitoring system down there. Và đây là minh họa của sử dụng máy dò trong phẫu thuật cấy điện cực, cấy ốc tai điện tử. And the ground and the stimulation there. Okay? So thyroid surgery, you can see here. Và đây là video minh họa sử dụng máy dò trong phẫu thuật cắt tuyến giáp. In the thyroid surgery, parotid surgery, because of that parotid you see, so you can use the nerve monitor to check exactly the branches coming out. It's a very interesting case, which is a bullet come into at the mastoid region here, exactly at the stellar mastoid foramen there.
And then with the nerve monitoring, you can exactly find out where is the bullet and avoid to cut the mastoid, the nerve, facial nerve, come out from the stellar mastoid foramen. Và đây là cái trường hợp chấn thương mà tổn thương nó ở vị trí của mỏm châm, và nhờ có máy dò đã xác định được đúng vị trí thần kinh và tránh làm tổn thương nó. And cochlear implant, of course, you need nerve monitoring to monitor it because you don't want to have any injured because there's a lot of anatomical variant, especially you're doing the posterior tympanotomy time. Facial nerve decompression, also another one that you need facial nerve monitor. Even though sometimes it's grade 5 or grade 6, you still need that because you know exactly where is the nerve. When you put it into a very high voltage, it might have action potential. You might hear some sound here. So this is where the patient that I have done, okay, you decompress the whole facial nerve monitor. And the last one, this kind of surgery, yes, it's a big surgery. Yes, you still can use a nerve monitor because before the surgery, the patient nerve monitor is still intact. So you can use a facial nerve monitor to monitor where's the nerve. But intraoperatively, if the nerve is involved by the tumor, then you have to know you have to sacrifice it. Then you can't keep it. So this is a patient that we have because even though the nerve is still intact before surgery, but the tumor is eating into the nerve, wrapping around the nerve. So with no point to keep. So we have to take away all the nerve. But the monitor system tell you exactly where is the nerve. Then afterward, you remove everything. Then you put the plaque on. So thank you so much. I think I keep to my 20 minutes. Cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Is there any questions?